Ai cũng biết Đầu Lãnh là người bình tĩnh và kiên định, việc đã nhận lệnh đón khách mà lại phát sinh đa sự thì chỉ có thể đây là lựa chọn cuối cùng. Tôi nói vậy có phải không? Người trùm mền ngồi sau lưng Nguyên Nhan Quyết nãy giờ thì ra lại là một cô nương tươi tắn như hoa, nhưng thân phận của cô ta không hề tầm thường một chút nào. Cô ta là một trong 3 người thân cận bên cạnh của Nguyên Nhan Quyết cùng với bác phụ và Đa Đồ. Tên của cô ta là Gia Luật Tiểu Thảo. Tôi đã mắc phải một sai lầm, đó là đánh giá sai hành động của anh ta. Khi thấy anh ta hạ 2 tên gác cổng tôi nghĩ rằng đó là sự hiểu lầm. Nhưng sau đó anh ta đã có hành động thảm sát rất nhiều người của chúng ta. Hắn đã không xem tộc người của chúng ta ra gì. Trước hành động hung hăng ấy tôi buộc lòng phải ra tay, mặc dù đi ngược lại mệnh lệnh của chúa công. Đa Đồ nhưng không hề hồ đồ. Anh ta chỉ nói ra sự thật và không cần thêm thắt gì thêm. Đi theo Nguyên Nhan Quyết đã lâu, anh ta biết ông ta sẽ tự biết được sự thật. Đúng vậy, giết chóc mà không có lý do chính đáng sẽ làm tổn hại đến người khác. Những chiến binh đã tử vong trong trận chiến này cần được an táng đàng hoàng, họ xứng đáng với điều đó. Còn đối với 2 thanh niên hiếu động này, ta sẽ dạy dỗ để cho chúng bớt hiếu động đi. Những lời này của Nguyên Nhan Quyết nói ra làm cho Vô Tình chợt cảm thấy chột dạ. Đúng là anh ta trong giây phút đó đã có quyết định tàn ác quá mức bình thường. Không có gì quan trọng hơn việc bảo vệ danh dự cho tộc người của mình. Quyết định của ngươi là đúng đắn, nhưng quyết định của ngươi đã sai khi làm điều đó quá chậm. Hãy để ta thu thập 2 tên càn quấy này. Vừa nói Nguyên Nhan Quyết cũng nhảy ra khỏi lưng ngựa, chân vừa chạm đất thì kình lực mà ông ta đề thăng đã làm cho mặt đất phải nứt ra. Nguyên Nhan Quyết hiện chưa hết sốc vì binh quyền bị đoạt, tình cảm huynh đệ trong vương triều rạn nứt, khiến tâm trạng của ông ta rất xấu. Giờ đây nhìn thấy những vị khách mới đến tàn sát môn hạ của tộc mình thì nộ lại càng thêm nộ, sát tính của ông ta đã bộc phát ra như một cơn cuồng phong đang vần vũ. Hơn 1 tháng trước chúng ta đã có cơ duyên nhìn thấy nhau, nhưng khi đó chưa có cơ hội gặp mặt, thật không ngờ chúng ta lại gặp lại nhau sớm sủa như vậy. Nghe Vô Tình nói thế, Nguyên Nhan Quyết cũng lên tiếng đáp trả. Vốn dĩ nhân duyên này khá ổn, nhưng đáng tiếc là ta lại ngu ngốc khi cố mời 2 vị tới đây cùng tâm địa độc ác, cảm tình đẹp lúc trước giờ đã bị phá hỏng. Vì vậy hôm nay là cuộc gặp gỡ thứ 2 nhưng cũng sẽ là cuối cùng của chúng ta. Kình lực và sát khí mà Nguyên Nhan Quyết đề thăng làm cho những người có mặt đều cảm thấy tức ngực khó thở. Mặc dù đám cửu binh vệ đứng ở rất xa và đều là cao thủ nhất đẳng nhưng cũng không thoát được áp lực đang đè nặng này. Cả bầu trời như tối sầm lại, một sự im lặng chết chóc đã bao trùm dưới chân núi Bản Long. Suy cho cùng chúng ta đều là vì mục đích của mình cả, nhưng tôi đang không hiểu việc các hạ mong muốn điều gì từ mình khi cố tình lôi kéo chúng tôi đến đây. Cả việc các hạ cố gắng khiêu khích bằng hành vi bắt cóc. Cái tên và bản mặt của ngươi làm cho ta cảm thấy khó chịu. Ta sẽ trả lời ngươi khi vẽ lên trên đó một nụ cười dành cho người chết. Vô Tình vẫn cố cạy miệng của Nguyên Nhan Quyết đến giây phút cuối cùng, nhưng thứ anh ta nhận lại chỉ là con số không tròn trịa. Nguyên Nhan Quyết chỉ nói những lời mông lung rồi tung thiên hạ bá quyền xông thẳng vào 2 người. Đối đầu trực diện không phải là cách hay, tu vị của người này rất mạnh. Lần đầu giáp mặt Nguyên Nhan Quyết nên Vô Tình và Chu Bá Vũ không dám sơ suất, quyền ảnh vừa xuất 2 người đã chủ động rút lui ra sau tìm cơ hội. Quyền ảnh của Bá Quyền vừa dứt thì 2 người đồng loạt tấn công Nguyên Nhan Quyết. Băng phong kiếm là tâm điểm, còn ám khí tứ tuyệt khí như châu chấu bay ra làm hoa mắt người. Công việc ưa thích của ta là đánh bại những kẻ không biết phải trái. Nguyên Nhan Quyết trước đòn tấn công này liền ưỡn ngực ra, đồng thời vận Hạo Thiên Cang khí ra hộ thể. Ồ, khí hộ thể của ông ta thực sự đã tạo ra một bức tường cứng hơn cả sắt thép, ám khí không thể nào xuyên thủng được qua bức tường ấy. Chấn lực thật kinh khủng, kiếm chưa chạm vào người của hắn mà đã khiến đầu óc choáng váng, tay chân tê bì, cảm giác như mình vừa tông trúng phải một quả núi vậy. Hành động và tu vị của Nguyên Nhan Quyết chỉ vừa triển lộ đã khiến Chu Bá Vũ và Vô Tình biết mình đã va vào một con kỳ đà to chà bá. Đối thủ này thực sự khó nhằn đối với bọn họ. Để làm lệ tiễn các ngươi về nơi cực lạc, ta sẽ đặc cách dùng thiên địa bá quyền khi đăng xuất các ngươi. Đối diện với chiêu thế hung mãnh này, ta chỉ cần một chút sơ sẩy thì ắt phải vong mạng. Nếu không tận mắt được giáp mặt, quả không thể tin được trên trần gian lai có một loại võ công khủng bố như này. Đón tiếp khách quý thì phải đãi món ngon nhất. Nguyên Nhan Quyết cũng thuộc diện hiếu khách nên ông ta đã sử dụng tuyệt nghệ tâm đắc nhất của mình ra triển lộ. Đường nào cũng chết vậy thì chi bằng mình hãy toàn lực đối đầu với hắn ta. Biết cố thoát thì cũng không thoát được nên Chu Bá Vũ đã lựa chọn con đường đối đầu trực diện với thiên hạ bá quyền. Không những đối đầu mà Chu Bá Vũ còn chủ động xuất động tấn công trước. Người nghĩ rằng mình có thể chịu đựng được bá quyền của ta ư? Nhưng bản lĩnh dám tấn công này cũng đủ chứng minh cái tên Chu Bá Vũ và băng phong kiếm không phải là hư danh rồi. Trước ngày hôm nay nếu có người nói với Chu Bá Vũ rằng sẽ thắng anh ta với chỉ 2 chiêu chắc anh ta sẽ chết vì cười. Nhưng giờ đây anh ta đang phải đối diện với một đối thủ mà bản thân anh ta cũng không biết làm thế nào để chạy thoát. Người đúng là một đối thủ không tệ.
Một tiếng nổ vang trời phát ra từ cú va chạm của hai đại cao thủ, không ngoài dự đoán bá quyền của Nguyên Nhan Quyết đã đánh vỡ nát băng phong kiếm của Chu Bá Vũ. Chỉ có những kẻ dũng thật sự mới được chết dưới quyền của ta, ngươi là một trong số đó. Nguyên Nhan Quyết tỏ ra thích thú với Chu Bá Vũ, nhưng một quyết đoạt mệnh thì không thể không đánh ra, nhưng ngay khi quyền kình bổ tới thì Nguyên Nhan Quyết bỗng giật mình vì thấy hai luồng sáng. Hai luồng sáng nhanh như tia chớp này làm Nguyên Nhan Quyết phải vội vã ngả người ra sau né tránh, cũng nhờ đó mà Chu Bá Vũ được dùng oxy thêm một thời gian nữa. Kẻ ra tay không ai khác chính là Vô Tình, không bỏ lỡ thời cơ khi Nguyên Nhan Quyết còn chưa định thân trở lại, Vô Tình lập tức tiếp tục xuất ám khí tấn công. Cang khí của Nguyên Nhan Quyết dù quán tuyệt nhưng lúc này ông ta vẫn chưa thể hồi khí, do đó ắt sẽ phải ăn trọn đòn này. Nhưng đã là bá giả thì há lại để cho trẻ danh nó giỡn mặt hay sao? Nguyên Nhan Quyết nhanh như cắt thổ kình vào hai tay rồi đấm mạnh vào nhau. Cú tự va chạm này tạo ra tiếng nổ long trời lở đất cùng chấn lực như núi lửa phun trào. Thật không thể tin được, hắn ta lại có thể dùng âm thanh làm vũ khí bảo vệ. Sóng âm từ cú va chạm tạo ra bức tường âm thanh dày đến 10 thước bức văng hết số ám khí mà Vô Tình đã phóng ra. Rất may Vô Tình không ham công đã chủ động lui ra sau, nhưng vẫn bị sóng âm làm cho khí huyết nhộn nhạo. Có vẻ như vị huynh đệ đây cảm thấy bị ngó lơ nên mới ra tay đánh động cho ta phải không? Vậy thì ta sẽ đến với nhà ngươi ngay đây. Vừa thoát khỏi hiểm trước, Nguyên Nhan Quyết lập tức phản công ngay. Ông ta tung người lên cao rồi toàn lực tung một quyền giáng thẳng xuống Vô Tình. Nhưng một chuyện hết sức vô lý đã xảy ra, Vô Tình không hề có biểu hiện gì là muốn chống lại một quyền đoạt mạng này. Gương mặt của anh ta thay vì sợ hãi hay căng thẳng thì lại là một nụ cười. Đó không phải là một nụ cười bình thường như bao nụ cười khác. Trong nụ cười này của anh ta chứa đựng nỗi thống khổ, khinh thường, xấu hổ, một nụ cười tà dị mà người ta không thể lý giải được đó là gì. Trở lại với pha bốc thuốc đi vào lòng đất của Lãnh Huyết bên trong mật lao, với pha tính toán sai lầm của mình, anh ta giờ đây có thể sẽ phải nhận khoản thù lao khá lớn, nhưng rất may với phản ứng nhanh nhạy nên Lãnh Huyết đã né được phần nhiều lực của trường này. Ồ, chuyện quái gì đang xảy ra vậy kìa? Tại sao đột nhiên khi nghe đến tên của Ngân Tiên thì huynh ấy lại nổi điên lên như vậy? Chuyện này thực sự vô lý, mình nên né đi thì hay hơn. Vừa né đòn, Lãnh Huyết vừa nhanh chóng di chuyển ra sau lưng của Lam Nguyên Sơn, ám hồn cũng đã vung lên. Tôi thực sự đã cố gắng hết sức, Lam huynh xin đừng trách tôi. Nhưng đường kiếm của Lãnh Huyết đột ngột dừng lại vì anh ta đang nhìn thấy một dị cảnh. Con khốn, ngươi không xứng đáng làm vợ của Lam Nguyên Sơn ta. Dị cảnh đó chính là Lam Nguyên Sơn không đuổi theo anh ta mà đang vừa chửi vợ vừa đấm hùi hụi vào tường. Lam Nguyên Sơn ơi là Lam Nguyên Sơn, nhà ngươi luôn tự khoe khoang mình là đại anh hùng, là vĩ nhân, nhưng thực ra ngươi lại chỉ là một con rùa rụt cổ. Ngươi còn suốt ngày tự mãn và huyễn hoặc mình, ngươi thật là đáng thương hại, thật là một trò cười. Những lời nói này và hành động của Lam Nguyên Sơn làm Lãnh Huyết không thể nhận biết được anh ta đã tỉnh hay vẫn còn điên khùng. Ôi may mắn thay, tôi chỉ là một con chó, không còn tệ hơn cả một con chó nữa. Nếu như không phải là chó thì tôi không có cách nào để sống trên cõi đời này nữa. To be continued.